Hello Sôi. Sôi khỏe không? Khỏe hả? Xuống nước nào. Gần đây mình có nhận được khá là nhiều cái việc mà phụ huynh dẫn con đi bơi. Mặc dù là con đã tốt nghiệp ở bên trung tâm rồi, nhưng mà khi đi bơi lại thì xuống nước không thể nào bơi ngay được. Thì cái tình trạng này thì là tình trạng bình thường. Với những trường hợp thì nước cồn nó sẽ, khi mình mới xuống nước thì cơ thể mình nó sẽ chưa kịp thích nghi, nên là bé khả năng bé sẽ bảo lại. Nhưng mà cái việc sau khi thở nước một thời gian thì nhiệt độ của nước và cơ thể sẽ thích nghi với nhiệt độ nước thì cái việc lại nó sẽ hết. Từ từ con xuống nhịp thở ngang lại thôi, đây thở ngang lại thôi. Lúc đầu những nhịp đầu thì có thể thở ngang lại, thở xuống ngang mắt con ngang đó. Những nhịp đầu thì mình có thể thở như thế này, nhưng mà sau dần á mình sẽ đưa cái quán cơ bé đặt sau xuống.